Đại biểu Quốc hội lo dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, đội vốn, chậm tiến độ. Đó là nội dung chính của video này. Trước khi vào nội dung, quý vị và các bạn nhớ bấm thích video và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Như video trước của Hồ Sơ TV, ngày 13 tháng 11, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8. Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng trình bày tờ trình phê duyệt chủ trương đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam. Thảo luận tại tổ về chủ trương đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam, các đại biểu Quốc hội đoàn thành phố Hà Nội đồng tình với sự cần thiết đầu tư xây dựng tuyến đường sắt này. Với đặc thù địa hình Việt Nam, trải dài từ Bắc vào Nam, đại biểu Hoàng Văn Cường, Ủy viên Ủy ban Tài chính, Ngân sách của Quốc hội, cho rằng dự án đường sắt tốc độ cao sẽ tạo ra sự kết nối, lan tỏa trong phát triển kinh tế xã hội. Tránh tình trạng như hiện nay, chỉ tập trung vào một số tỉnh, thành phố lớn theo chiều dọc đất nước. Bên cạnh đó, nút thắt về logistics sẽ được tháo gỡ khi dự án này hoàn thành. Đại biểu Hoàng Văn Cường cũng đề nghị, trong nghị quyết của Quốc hội về chủ trương đầu tư dự án này, cần nêu rõ dự án đường sắt này sẽ vận chuyển hành khách, vận chuyển hàng hóa. Về phương thức đầu tư, đại biểu Cường dẫn trường hợp các dự án đường sắt đô thị như Cát Linh Hà Đông, Nhổn Ga Hà Nội, Bến Thành Suối Tiên, chậm tiến độ nhiều năm, đội vốn, để bày tỏ lo ngại. Theo ông Hoàng Văn Cường, điểm cốt lõi là cần chuyển giao công nghệ, chúng ta cần làm chủ quá trình đầu tư, tránh việc phụ thuộc vào công nghệ từ thời điểm đầu tư cho đến khi vận hành, khai thác. Chúng ta hợp tác với nước nào không quan trọng, nhưng cần chuyển giao công nghệ cho Việt Nam. Nếu như vậy thì mới đảm bảo dự án triển khai đúng tiến độ. Còn không thực hiện được việc này, từ đầu tư đến vận hành, sửa chữa, bảo hành về sau, sẽ phải phụ thuộc, có thể trở thành món nợ về sau. Vị đại biểu đoàn Hà Nội cũng lưu ý, dự án đường sắt tốc độ cao này cần tính toán đến nhu cầu thực tế của các địa phương, hiện chưa có sân bay, bởi đây sẽ là phương thức bổ trợ cho hàng không. Đại biểu Nguyễn Phi Thường, đoàn thành phố Hà Nội nhìn nhận đây là thời điểm chín muồi để thực hiện đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam. Theo ông Thường, dự án với tổng mức đầu tư khoảng 67,34 tỷ đô la Mỹ, mỗi năm phân bổ hơn 6 tỷ đô la Mỹ là con số rất lớn. Song đây được xác định là dự án mang tính biểu tượng, động lực phát triển cho đất nước trong giai đoạn mới. Nếu dự án triển khai tốt, sẽ phát huy vai trò thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội. Nếu như triển khai có những rủi ro, thì hệ lụy là chúng ta sẽ phải xử lý trong tương lai. Ông Nguyễn Phi Thường cũng đồng tình với đại biểu Hoàng Văn Cường về việc cần chuyển giao công nghệ. Ông cũng nhắc đến các dự án đường sắt đô thị hiện nay như Nhổn Ga Hà Nội, Cát Linh Hà Đông, Bến Thành Suối Tiên, chưa có tiêu chuẩn kỹ thuật chung, mỗi dự án là công nghệ của một nước. Vấn đề chuyển giao ở các dự án này hiện chỉ dừng lại ở mức khai thác, vận hành tuyến. Trong trường hợp phải thay thế các hạng mục kỹ thuật, phải phụ thuộc nhà sản xuất nước ngoài. Về vấn đề đội vốn, đại biểu Nguyễn Phi Thường cho biết, ngay cả ở Mỹ, dự án đường sắt cũng đội vốn gấp 2,2 lần so với ban đầu. Ở trong nước, theo ông Thường, các dự án đường sắt đô thị đều đội vốn. Do đó, việc đưa ra tổng mức đầu tư khoảng 67,34 tỷ đô la Mỹ cần có nhiều giải pháp đi kèm. Theo đại biểu Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Thường trực Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, dự án rất cần thiết, lợi ích lan tỏa xã hội lớn. Tuy nhiên, ông cũng lo ngại về năng lực quản trị của dự án, nhân lực vận hành, chuyển giao công nghệ và làm chủ công nghệ ra sao để Việt Nam có thể tự lực, tự cường, xây dựng nền công nghiệp đường sắt do người Việt Nam vận hành và tự xử lý các vấn đề. Đại biểu Hùng nhấn mạnh, dự án vô cùng lớn nên người dân rất lo lắng. Ông cũng dẫn chứng, dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông khởi công chính thức năm 2011, dự kiến hoàn thành 2015, nhưng sau 12 lần lỡ hẹn mới chạy chính thức. Dự kiến nguồn vốn ban đầu dự án là 553 triệu đô la Mỹ, nhưng sau đó lên 868 triệu đô la Mỹ. Dự án Nhổn Ga Hà Nội cũng 14 lần lỡ hẹn, khởi công năm 2006, dự kiến hoàn thành 2010, nhưng tới nay chưa vận hành toàn tuyến. Cả hai dự án đường sắt đô thị nội đô, dù không thể so với đường sắt tốc độ cao, nhưng đều kéo dài thời gian và đội vốn. Do đó, cần sự chuẩn bị rất kỹ để hoàn thành dự án đường sắt tốc độ cao. Đại biểu Nguyễn Mạnh Hùng băn khoăn. Đại biểu Nguyễn Mạnh Hùng nhìn nhận, hồ sơ Bộ Giao thông Vận tải trình và đánh giá rất lạc quan, màu hồng. Tuy nhiên, cần đánh giá những rủi ro có thể gặp phải trong quá trình triển khai dự án, về vốn, nhân lực, giải phóng mặt bằng, tái định cư, công nghệ. Quý vị và các bạn nghĩ sao về các nội dung trên? Hãy chia sẻ, bình luận cảm nghĩ của bạn để mọi người cùng nhau thảo luận và đóng góp một phần công sức xây dựng đất nước. Nếu quý vị và các bạn
Thấy video này hữu ích và thông tin xác đáng thì hãy bấm thích video cũng như đăng ký kênh Hồ Sơ TV và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất.